Xin chào mọi người, và đây là chuyến đi lặn Indonesia 7 ngày 6 đêm của mình. Một chuyến đi mà mình sẽ dùng 3 từ để miêu tả. Đấy là hành xác, đắt tiền nhưng mà rất xứng đáng. Mình được gặp cá mập voi, cá đuối đến những vùng biển đẹp nhất, xanh nhất của Indonesia. Trong clip này mình sẽ chia sẻ tất tần tật về chuyến đi lặn này, dành cho ai, chi phí bao nhiêu và chuẩn bị những gì nhá. Đi thôi! Đầu tiên có lẽ các bạn cũng sẽ giống mình, bạn bè xung quanh không có một ai biết lặn cả và họ cũng không hứng thú với những chuyến đi lặn. Để có một chuyến đi đặc thù như vậy, mình sẽ phải lên một cái hội nhóm ở trên Facebook có tên là Tìm Bạn Đồng Hành Du lịch Nước Ngoài. Mình đã tìm được một nhóm những người bạn đồng hành cùng với mình trong chuyến trip này và mình đã đăng ký luôn. Về máy bay, do mình đăng ký trước ngày đi có hơn 1 tháng thôi nên là chi phí nó sẽ cao hơn. Tổng cộng là 13 triệu cho 3 chặng từ Hồ Chí Minh đi Bali của hãng Vietjet. Chặng về là từ Sumbawa đến Bali, hãng Swing Air. Sau đó bay từ Bali đến Kuala Lumpur và về Hồ Chí Minh của hãng Air Asia. Sau phần vé máy bay thì sẽ đến phần thiết bị lặn. Đi lặn thì các bạn sẽ cần phải có phim dài, ống thở, mặt nạ. Chi phí thuê các thiết bị lặn này khi mà đem từ Việt Nam qua Indonesia là sẽ khoảng tầm 1,5 triệu cho 7 ngày. Còn mua mới, mình cũng chỉ mua những thiết bị cơ bản nhất như là phim, ống thở, mặt nạ. Mình sẽ không dùng chì, thế nên là chi phí mình đã bỏ ra để mua những thiết bị lặn này là khoảng tầm 5 triệu. Thường thì trước khi đó mình có đi lặn ở Philippines thì mình sẽ thuê những thiết bị lặn này ở ngay tại điểm lặn. Tuy nhiên thì chuyến đi này sẽ đặc thù hơn một chút là các bạn sẽ phải đi qua các đảo khác nhau và thời gian ở lại mỗi đảo thực sự là không có nhiều. Thậm chí là mình sẽ chỉ có khoảng tầm đúng 5 tiếng buổi tối để ngủ ở đó thôi, sau đó là phải lên xe di chuyển sang một cái đảo khác. Thế nên là các bạn hãy nên chuẩn bị những thiết bị lặn cho mình ngay ở Việt Nam. Để đi qua đó mình sẽ không cần phải tìm chỗ thuê thiết bị lặn nhé. Long fin sẽ dài khoảng tầm 1 mét nên là phần pack đồ sẽ khó hơn một chút. Các anh chị trong trip lặn của mình theo hộp đựng phin hoặc vali đựng phin. Cách này thì sẽ đơn giản và an toàn hơn. Tuy nhiên thì mọi người sẽ cần phải check với hãng bay 2 thứ. Thứ nhất là xem kích thước của hộp phin có thuộc loại hành lý quá khổ theo quy định của hãng bay hay không. Thứ hai, bạn cần phải check xem là hãng có cho ký gửi nhiều kiện hay không, bởi vì nguyên một cái hộp phin sẽ là một cái kiện rồi, cộng với cả vali hành lý của các bạn nữa. Ví dụ như hãng Vietnam Airlines của mình sẽ chỉ cho phép hành lý ký gửi sẽ được gửi một kiện thôi. Thế nên là các bạn cần phải check với hãng bay rất là kỹ trước khi bay để tránh tình trạng phát sinh thêm chi phí về hành lý ký gửi nhé. Cách 2 là cách sẽ cồng kềnh hơn, nhưng mà cách này là mình đã làm. Mình đã tháo gót phin và lưỡi phin ra, sau đó để vào trong vali size 28 như thế này. Tới Indonesia là mình lắp lại và dùng nó trong suốt chuyến đi. Đến lúc bay về thì mới tháo ra. Và đương nhiên là để lắp ra lắp vào mình cũng cần phải đem theo tua vít, đòn bẩy để tháo lắp nó. Cách này sẽ hơi cơ bắp, chống chỉ định cho các bánh bèo nhé. Với tất cả dân lặn mà nói thì chúng mình sẽ đều biết một cái nguyên tắc khi đi lặn, đấy là never dive alone. Đấy là lý do mà chúng mình đã book một bạn local guide ở bên Indonesia. Bạn ấy sẽ làm plan cho mình từ A đến Z, từ lúc mình đáp sân bay xuống Bali cho đến lúc mà mình về. Sẽ take care mình từ lúc ở trên cạn là ở khách sạn nào, ăn uống thế nào, di chuyển ra sao, cho đến lúc ở dưới nước các bạn cũng sẽ lặn xuống dưới nước để quay các clip, cộng với việc chỉnh sửa các hình ảnh cho tụi mình. This is our tour guide, Danny. Hello! If you go to Indonesia for diving, book him. Đi thôi! Ngày 1 tụi mình bay từ Hồ Chí Minh đến Bali. Sau khi xuống tới sân bay Denpasar của Bali, chúng mình đã book sẵn một xe ô tô đưa đón tụi mình từ sân bay. Sẽ mất khoảng 2 tiếng đi từ sân bay ra bến cảng. Tụi mình có bữa ăn trưa không thể nào nhanh gọn hơn ở bến cảng này. Hello, welcome to Bali. Tôi lại tiếp tục vội vàng lên tàu để đi ra đảo Nusa Penida. Tàu ra đảo sẽ mất khoảng tầm 45 phút. Đây là khu villa mình sẽ ở trong 2 ngày đầu tiên, khá đẹp và rộng rãi. Tuy nhiên xung quanh đây đi bộ vào buổi tối cũng sẽ không có nhiều chỗ vui chơi ăn uống đâu nha. Ngày 2 tụi mình bắt đầu với điểm lặn đầu tiên là đi ngắm cá đuối. Hôm nay cũng là lần đầu tiên tụi mình gặp local guide, người mà sẽ follow tụi mình trong suốt 6 ngày sắp tới. Cô được qua một vòng các thành viên trong team của mình ạ. Tập 1, số 2, số 3, số 4 ạ, số 5. Ủa, số 6 đâu? À, số 6 là kìa. Ok, và đây là tour guide của tụi mình. Ok, thank you. Có thể là điểm lặn khó nhất khi sóng rất to, nước khá mạnh và dòng chảy bên dưới cũng khá lớn. Mình thì được cái đã say sóng nhưng còn ham hố ngồi ở mũi thuyền nên độ nhấp nhô nó sẽ càng cao hơn. Khi mà tàu dừng một phát chưa hề xuống biển mà mình đã nôn gần hết bữa trưa ở dưới biển rồi. Hôm tụi mình đi lặn gặp khá nhiều manta rất to. Loài sinh vật này có kích thước sải cánh dài nhất lên đến 9 mét.
các bạn ấy chỉ bơi sâu tầm 1 đến 3 mét thôi. Nên ai mà đi lặn mà gặp vấn đề không cân bằng tay được vẫn có thể lặn cùng cá đuối nhé. Và đây là clip của mình. Vì nước lạnh với say sóng nên là mình đã là người đầu tiên kết thúc cái thời gian lặn mình đi lên tàu để mình nghỉ ngơi. Đây đi, em nằm một góc, chị ngồi một góc bên cạnh để nôn. Vãi chị cũng nôn á. Vãi trưởng. Chị phải nôn từ lúc lên cho đến lúc lặn san hô luôn. Đây là tôi. Sau khi lặn. Không chị lặn. Tè tua. Anh Thái chưa vẫn ổn. Hôm nay tụi mình sẽ đi từ đảo Nusa Penida về đến đảo Gili. Lại tiếp tục hành trình chuyến đi như tị nạn. Mất khoảng 3 tiếng mình cũng không nhớ rõ nữa. Mình đã tới Gili. Nước ở đây rất trong, rất xanh. Giờ thì tụi mình đang xếp hành lý lên xe ngựa, sau đó sẽ đi bộ về khách sạn. Trên hòn đảo này thì sẽ không có xe máy, không có xe ô tô. Đi lại thì mọi người sẽ đi bộ, đi xe đạp, xe điện hoặc xe ngựa. Đây là đảo Gili. Ở đây thì mọi người sẽ không có đi ô tô mà sẽ thuê xe đạp để đi. Khách sạn rất là tuyệt đỉnh công phu. Theo dòng sự kiện thì mình chính là phóng viên ngày hôm nay. Đây là người mặc đồ đôi với mình. Và ngày hôm nay chúng ta bắt đầu từ lúc chị đặt chuông từ 5 giờ kém mình. Hai chị điện thoại thay phiên nhau kêu. Nhưng mà không đứa nào thèm dại. Ơi thật, cái kia bắt lại điện thoại đứa kia lại kêu. Xong rồi lúc bật lên thì mới biết là lấy là bây giờ lúc đấy là 5:30 à? 5:30. Ôi một hành trình rất là dài. Và bây giờ là 6 giờ tụi mình đang đi ăn sáng. Sau đó đi ra điểm lặn. Sau đó là sẽ là được ăn sáng không? Oopsie. I'm so excited. Sau một ngày di chuyển và hôm nay tụi mình lại có mặt tại điểm lặn Gili. Điểm này sẽ không quá sâu đâu nên mình vẫn có thể đu được nếu mà không thể cân bằng tay. Tại điểm lặn này thì sẽ có 3 chỗ. Thứ nhất là khu nét gồm 48 bức tượng người với kích thước như người thật. Hai là ngắm rùa và san hô, cũng sâu khoảng 2 đến 3 mét thôi. Và cuối cùng ngắm xác tàu đắm tại độ sâu 13 mét. Ở đây mình không thể xuống ngắm xác tàu đắm được vì mình không thể cân bằng tay do mình bị ngạt mũi từ hôm đi lặn cá đuối Manta. Sau 2 điểm lặn và chúng mình lại tiếp tục bắt đồ để di chuyển. Tiếp tục hành trình di chuyển đến một cái đảo khác. Đấy là đảo Sumbawa. Ok, keep it for you. Bye bye. Ôi, một cuộc hành xác mới. Hành trình này sẽ là đi bộ, Đây này, đi tàu, Tiếp tục lên thuyền. đi xe. Ôi, đây là hành lý của chúng tôi. đi xuống luôn. Và chúng tôi vừa xuống thuyền sau 30 phút. Bây giờ chúng ta sẽ xếp thêm tầm 30 phút, 5 phút, 10 phút đến nhà hàng để ăn trưa. Hành trình tiếp theo sẽ là đi bằng xe ô tô. Cho cái nữ ở trên đây. Ok. Hiện tại chúng mình đang ở Lombok. Những khuôn mặt rất là háo hức với những cái đồ ăn local. You can try. Rồi. Hôm nào hải sản cũng ê hề. Và chúng tôi lại tiếp tục cuộc hành trình trên chuyến xe. Sau khoảng tầm 4 tiếng di chuyển, bây giờ chúng ta mới được ăn bữa tối. 4 tiếng rồi. Ủa? Sao con tôi sức của anh càng càng đó.
Đây là chúng ta chỉ được ăn trong vòng 1 tiếng nữa, sau đó là sẽ đi tiếp bằng ferry để đi đến Sumbawa. Đây là chuyến phà. Đây là chuyến phà lúc 9 giờ tối. Rất là mệt. Tôi không thể quên update cho mọi người. Bây giờ là 1 giờ 50 phút và chúng tôi đã có mặt tại homestay của chúng tôi. Sau khoảng tầm 14 tiếng di chuyển. 14 tiếng. Thực sự chuyến đi này không dành cho những ai bị say xe nặng, bị mất ngủ và sức khỏe yếu nha. Đây là chúng tôi sau 12 tiếng di chuyển. Bây giờ chúng ta sẽ ăn sáng để sẵn sàng cho một điểm lại và một điểm đi chơi tiếp theo. Te tour. Đây là căn phòng virus. Cặp đôi virus. Cặp đôi cặp lạnh. Tại các đảo tụi mình đi qua sẽ có nhiều tiệm thuốc nhưng mà sẽ rất ít chỗ bán thuốc nhỏ mũi. Thế nên là các bạn hãy chuẩn bị thuốc nhỏ mũi mang đi từ Việt Nam. Rất là trộm vía khi mà ngày hôm đấy mình đã có thể cân bằng được tai. Tuy là đã có chút sự cố xảy ra là mình đã bị chảy máu mũi một chút. Nên là có một cái lời khuyên chân thành đối với các bạn. Nếu mà các bạn bị cảm hoặc ngạt mũi khi mà đi lặn, hãy đừng cố lặn xuống quá sâu để vì một cái clip đẹp mà nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của mình. Bởi vì sau này mình sẽ có rất nhiều các cơ hội khác để đi lặn nữa cơ mà. Và đây là điểm lặn thứ 3 của tụi mình trong 7 ngày. Như là cái tên chuyến đi hành xác thì tụi mình đã di chuyển từ đảo Moyo về đến Sumbawa lúc 1 giờ sáng và không có gì bất ngờ. Sáng sớm hôm nay 5 giờ sáng tụi mình đã phải có mặt để kịp đi ra điểm lặn có con cá mập voi và ngắm bình minh ở đó. Đúng là đi lặn không mệt, đi đến điểm lặn mới là mệt. Những con người dậy từ 3 rưỡi sáng để đi. Chào cả nhà. Đây là ngày thứ 6 của chúng tôi và ngày nào chúng tôi cũng không thể sống sót được. Đi lặn thích lắm để chúng tôi chỉ cho. Ôi, những khuôn mặt không tỉnh táo. Điểm lặn cuối cùng, let's go. Lúc nào trên người chúng tôi cũng là khăn, là phin, là ống thở và kính lặn. Lúc nào cũng là thế. Trời đúng ngay trong ghép. Ôi trời ơi. Điểm lặn cuối cùng, we are coming. Cái bến cảng để đi ra chỗ ngắm cá và voi thì các bạn có thể ngủ trên tàu luôn. Vì mình trộm vía là dễ ngủ và cũng rất là mệt rồi nên là mình đã có thể ngủ rất là ngon trong 2 tiếng từ bến cảng để ra cái điểm lặn ngắm con cá. Và mở mắt ra, các bạn local guide ở đây cũng đã chuẩn bị bữa sáng cho tụi mình ở trên biển. Các bạn có thể ăn mì gói hoặc là ăn bánh mì. Và đây là clip của mình. Và một lời khuyên cuối cùng của mình trong clip này đấy là trước tất cả những cái chuyến đi lặn đặc thù như vậy, các bạn đi du lịch, các bạn đi đến một đất nước khác chỉ để có những cái chuyến trip lặn thì các bạn nên dành thời gian để luyện tập lặn, tập cân bằng tai, luyện tập nín thở, luyện tập tạo dáng. Ở Việt Nam nếu mà không có luyện tập trước thì sang bên đấy thực sự nó sẽ là một chuyến đi vừa hành xác vừa phí tiền luôn, khi mà các bạn sẽ không có những cái hình đẹp, không có những cái clip đẹp mang về. Thế nên là hãy luyện tập thật là kỹ ở Việt Nam trước khi bắt đầu một chuyến freediving trip ở nước ngoài nhé.